Nếu nhắc đến Hà Nội, con người ta sẽ nghĩ đến một thành phố có nền văn hiến lâu đời cùng với những công trình kiến trúc cổ kính và rêu phong. Còn Sài Gòn thì đem lại cho con người ta cảm giác hoạt náo với cuộc sống hiện đại cùng những con phố sầm uất, đông đúc khách tứ phương. Do vậy, nhịp sống Sài Gòn về đêm hiện lên thật lung linh và nhiều màu sắc với những hoạt động nhộn nhịp. Bên cạnh cái sầm uất tươi mới của đêm Sài Gòn, những góc khuất của tệ nạn xã hội, cụ thể là nạn mại dâm vẫn còn đang hiện diện như một màu đen phủ kín tương lai của bao con người, đặc biệt là giới trẻ hiện nay. Mại dâm được coi như là một hiện tượng xã hội lâu đời nhất. Ở Việt Nam, theo tài liệu lưu trữ năm 1954 ở miền Nam trước ngày giải phóng là 200.000 gái mại dâm chuyên nghiệp, trong đó riêng Sài Gòn là 100.000. Hiện nay, mại dâm như một con sâu bệnh đang dần dần gặm nhấm và hủy hoại từng cá thể của xã hội. Riêng ở Việt Nam, theo thống kê chưa đầy đủ, đến nay cả nước mới chỉ có 13.609 đối tượng gái mại dâm có hồ sơ quản lý, nếu so với số ước tính 42.000 gái mại dâm chuyên nghiệp và 3 vạn bán chuyên nghiệp thì tỷ lệ quản lý chiếm rất nhỏ, khoảng 11,1%. Trong đó, số gái mại dâm ở Hà Nội và Sài Gòn chiếm 50% cả nước. Đặc điểm chung của gái mại dâm ở nước ta là tập trung chủ yếu ở nhiều độ tuổi, lứa tuổi từ 18 đến 25 tuổi chiếm 57%, dưới 16 tuổi chiếm 0,6%, 16 tuổi đến 17 tuổi chiếm 13%. Như vậy, có thể thấy được rằng ở độ tuổi dưới 25, gái mại dâm chiếm trên 70%. Nơi hành nghề của họ chủ yếu tại các nhà hàng, khách sạn, cơ sở massage, cắt tóc máy lạnh, cà phê đèn mờ, gái gọi và nay bị biến tướng mạnh tạo các vũ trường karaoke hoạt động tự do. Thực trạng này diễn ra rất phổ biến, công khai ở nhiều nơi rất phức tạp. Nó đang trở thành vấn nạn của toàn cầu là ung thư di căn vẫn chưa có giải pháp cụ thể nào. Đã bao giờ bạn tự hỏi tại sao họ lại chọn công việc này? Có nhiều sự tác động dẫn đối tượng đến con đường này, nhưng một trong số đó là vì hoàn cảnh. Do hoàn cảnh xô đẩy, những công việc bình thường khác không lo đủ cho họ bữa ăn, họ đã dấn thân vào việc kiếm tiền trên chính thân xác của mình. Bên cạnh đó, có một số người lười biếng, muốn hưởng thụ mà không tốn công sức nên đã đến với mại dâm như là một công việc an nhàn. Thêm nữa, sự du nhập văn hóa từ nước ngoài đã ảnh hưởng không nhỏ đến tư tưởng cũng như lối sống của một bộ phận giới trẻ Việt. Họ sống dễ dãi hơn, suy nghĩ thoáng hơn và coi công việc mại dâm như một công cụ để thỏa mãn sinh lý. Bên cạnh đó là sự phát triển ngày càng mạnh mẽ của Internet hay các trang mạng xã hội kèm theo các trang web đen hay hình ảnh quảng cáo, những đoạn clip đổi trụy dẫn đến sự truy đồi và xuống cấp về mặt đạo đức ở giới trẻ. Sống trong một xã hội khi mà đồng tiền ngự trị thì những cám dỗ của nó cũng thật mãnh liệt và khó lường khi vấn đề buôn bán các chất kích thích gây ảo giác ngày một gia tăng đã đưa không biết bao nhiêu bạn trẻ đâm đầu vào nghiện ngập, mại dâm. Không những thế, sự thiếu hụt công ăn việc làm với đồng lương ít ỏi đã đẩy tình trạng thất nghiệp lên cao, dễ khiến con người ta sa chân vào con đường bất chính. Không chỉ ảnh hưởng đến tâm lý mà mại dâm còn gây ảnh hưởng không nhỏ đối với sức khỏe của những người bán dâm. Họ có khả năng mắc căn bệnh thế kỷ HIV/AIDS và những căn bệnh về quan hệ tình dục cao hơn những người khác, thậm chí còn để lại di chứng lâu dài và nặng nề. Mại dâm còn làm tăng tình trạng nạo phá thai hiện đang nhức nhối trong xã hội Việt Nam nói chung. Đáng báo động hơn nữa, với tâm lý buông xuôi khi biết mình mắc căn bệnh thế kỷ, nhiều gái mại dâm bị tổn thương tinh thần, họ hận đời, chai sạn, không còn tin tưởng và thậm chí căm thù đàn ông. Nhưng quan trọng hơn là mại dâm đã làm sụp đổ những giá trị về hôn nhân, tình yêu và lòng chung thủy. Nó khiến bao gia đình dẫn đến sự bất hòa, tan vỡ hôn nhân, hạnh phúc. Điều này đã trở thành mặt xấu trong mắt bạn bè nước ngoài về quan niệm, văn hóa của người Á Đông ở Việt Nam. Hơn nữa, nó còn làm mất đi vẻ đẹp bản sắc dân tộc, làm hoen ố mất một phần hình ảnh về con người và văn hóa người Việt. Không dừng lại ở đó, công việc mại dâm cũng kéo theo sự lan tràn về tệ nạn xã hội như đâm thuê chém mướn, buôn ma túy gây nguy hiểm cho xã hội. Đó là mại dâm trên cái nhìn cứng nhắc về những định nghĩa và định kiến đối với công việc này. Trong thực tế, những lý thuyết khô khan ấy vẫn tác động đến những con người hành nghề mại dâm nhưng họ vẫn lựa chọn công việc, lối sống và con đường này. Mỗi mảnh đời đều có lý do và hoàn cảnh riêng đưa họ đến với mại dâm.
Chúng tôi đã có cơ hội được tiếp xúc với một phụ nữ tên X, tuy đã đứng tuổi nhưng hiện đang hành nghề mại dâm trên đường Nguyễn Chí Thanh. Cô khá xinh xắn, dáng vóc cao ráo với cách nói chuyện khéo léo và cởi mở. Khó có thể nghĩ cô lại đi kiếm tiền trên chính thân xác của mình. Nhưng khi tiếp xúc sâu hơn với cô, những suy nghĩ và những gì cô đã trải qua đã khiến chúng tôi có một cái nhìn khác hơn về công việc này và những con người như cô. Xuất thân từ Cần Thơ, gia đình có đông anh chị em nên chỉ còn lại người mẹ nuôi nấng cả gia đình. Cô bỏ học năm lớp 11 vì chuyện gia đình và lên Sài Gòn sinh sống bằng công việc làm thuê trong một quán cà phê. Nhưng rồi cuộc đời xô đẩy, cô đã bước vào con đường này. Vào thời điểm ấy, cô vẫn còn trẻ, hiếu kỳ và ham vui nên cô đã ra nước ngoài làm công việc này rồi tiền hết. Cô quay trở lại Việt Nam tiếp tục hành nghề. Cô nói làm việc này đơn giản chỉ vì tiền, để trả hết nợ cho nhanh. Đã có thời gian cô bỏ nghề, cô đi làm tóc, gội đầu để kiếm tiền nhưng công việc thất bại. Cô đã quay lại với mại dâm. Trung bình mỗi ngày cô có 3 khách với giá từ 1 triệu đến 1,5 triệu. Và ngày nào cô cũng có khách từ 8 giờ đến 12 giờ hoặc 1 giờ. Làm công việc này, cô đã chà đạp lên chính nhân phẩm của bản thân. Cô ngại khi người ta nhìn cô với con mắt tiêu cực, nhưng vì đồng tiền, cô vẫn lao vào cuộc sống không có lối thoát. Cô cũng có mơ ước, cô mơ được làm bác sĩ. Cô mong muốn khi trả hết nợ cô sẽ tìm một công việc khác, tìm cho mình một gia đình có chồng con để cô có thể dựa vào. Khi hỏi cô về căn bệnh lây nhiễm HIV, cô chia sẻ: nếu mình biết cách thì có thể tránh được. Em cũng nghĩ cho gia đình, nhỡ nếu mình sơ ý có thể lây cho người thân. Khi làm việc, em cũng yêu cầu khách dùng biện pháp. Cho nhiều tiền đến mấy em cũng không làm nếu không có cách bảo vệ. Tiền thì có thể hết, nhưng bệnh thì mình nuôi suốt đời. Dù làm nghề này, nhưng cô X vẫn ý thức được giá trị của bản thân mình, vẫn biết cách tự bảo vệ mình khỏi căn bệnh thế kỷ. Làm việc trong môi trường này, buộc con người ta phải thay đổi, đeo mặt nạ và sống như một người khác để có thể tồn tại trong cái nghề này. Cô mong muốn rằng công việc của cô sẽ được nhà nước quan tâm hơn, có cách quản lý chặt chẽ và nghiêm minh hơn. Nhà nước có thể cho những người làm công việc này như cô có một trung tâm khám định kỳ, có giấy tờ hợp pháp khi hành nghề. Cô muốn làm việc này đàng hoàng hơn và có thể giảm bớt vấn nạn trộm cắp khi hành nghề. Hoàn cảnh em khó khăn cái lúc mà mới bắt đầu làm việc là hoàn cảnh em nó hồi lúc đầu á mới bước vô cái nghề này đó thì nói chung là ham vui, mà em làm không phải ở Việt Nam, em làm Trung Quốc. mà Em đi cái phần là hiếu kỳ, muốn đi qua nước ngoài, rồi cũng cái phần là cũng có tiền bạc nữa, nhưng mà nói chung cái lúc đó là nó không, mình còn con nít quá, cái nhu cầu tài chính nó không có là cái quan trọng nhất, mà cái nhất là hiếu kỳ á. Em làm vậy em có nghĩ, em nghĩ là khoảng bao lâu nữa thì em sẽ đổi nghề, em làm lại con người mình? Không, cái này là hiện tại giờ là em đang thiếu một cái nợ. Nói chung là cái lúc mà quen hệ FH đấy thì em có cái cảm giác như thế nào? Không có cảm giác gì hết á. Là mình làm vì nghĩa vụ thôi, là Đúng, không có ghét trách cái việc nhiệm đâu. thôi. Có Có thích chứ. hay là Tự vì vậy nè, khách á, cũng 10 người 10 ý. Có người đó họ sống cái bản tánh của họ tình cảm, thì đâm ra cái chuyện quan hệ của họ cũng tình cảm. Họ đến với mình đồng ý là họ bỏ tiền ra, nhưng mà họ chơi, họ xem mình giống như một người bạn gái đó, họ quan hệ với mình một cách tình cảm nhẹ nhàng đó. Những cái gì như họ yêu cầu mình không đồng ý, họ vẫn ok. Em không thích như vậy thì anh sẽ không làm như vậy đó. Như họ muốn như vậy đi, em nói thôi vậy em không chịu đâu, thì họ ok, xin lỗi em không thích về điều này, anh sẽ làm điều khác. Còn có người là mình mặc dầu mình không thích như vậy nhưng mà họ vẫn muốn làm theo cái ý của họ. Bây giờ họ nghĩ bỏ tiền ra là họ phải đạt được những gì họ muốn. coi mình như món đồ. Đúng. Coi như là chơi, mà chơi không phải là chơi giống như một người nam, một người nữ quan hệ, mà chơi theo cái kiểu thú tính.
có thể họ qua coi phim xét rồi này nọ. Rồi giờ á, nếu mà quan hệ với bạn gái mà kiểu cọ rồi đâm ra bạn gái đánh giá, chỉ có đi với tụi em thì mạnh dạn hơn. Đó, thích đẩy kiểu gì đẩy, muốn chơi kiểu gì chơi, muốn làm sao làm, muốn lực muốn ngửa. Em còn muốn làm lại con người nữa. Em cứ cho em hiện tại giờ là em giống như là rớt xuống dưới đáy vậy đó. Em còn muốn một ngày nào đó em ngoi đầu lên. Rồi bây giờ em mắc cái bệnh đó thì em sẽ không làm lại được. Dù câu chuyện của cô X đã khép lại, nhưng chắc hẳn đã để lại trong chúng ta nhiều tiếc nuối và suy ngẫm về cuộc đời của cô. Không chỉ riêng mình cô mà còn rất nhiều những mảnh đời khác cũng đã và đang dấn thân vào công việc này, bế tắc và không có lối thoát. Xã hội luôn tồn tại hai mặt xấu tốt và những tệ nạn không bao giờ có thể triệt tiêu. Có hay không nếu khuyến khích hợp pháp hóa mại dâm như một nghề chính thức được xã hội công nhận? Liệu xã hội sẽ nhìn nhận những con người hành nghề mại dâm với góc nhìn ra sao? Nếu là bạn, bạn sẽ đón nhận mại dâm với con mắt như thế nào?